Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm thạch xoài nhưng mà mình không có xài cái bột agar và cũng không có xài cái bột gelatin. Để lạnh ăn mùa hè rất là có lý. Nếu mà bạn kiêng đường thì bạn có thể không có xài đường, hoặc là mình xài đường hóa học, hoặc là mình bỏ ít vô cũng được. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách làm của mình. Xoài thì mình xài 3 trái xoài, rửa sạch đi, rồi mình cắt hai cái má nó hai bên. Sau đó mình sẽ dùng muỗng mình cạo cái thịt nó thôi. Cái xoài này thì nó bị thúi rồi. Nó không hẳn là nó thúi, nhưng mà cái màu đó thì mình không có thể nào ăn hoặc là mình làm cái thạch này được. Như vậy là vì còn có hai trái, mình phải nạo cho nó kỹ ra, cạo sát da nó luôn. Tay rửa sạch rồi thì cứ làm thôi, khỏi cần mang bao tay. Xoài này thì nó cũng ít khi sơ á. Cái xoài sơ thì mình phải xay nhuyễn ra. Dù thế nào mình cũng xay nhuyễn cái xoài này để mà mình làm cái thạch nó ra nó mịn màng á. Mình nạo xong thì mình bỏ vô trong cái ly này mình xay. Bạn có, tại vì cái số lượng nó cũng không nhiều á, thành ra mình chỉ xài cái máy xay tay nên là vài cái là nó xay nhuyễn ra liền. Xong rồi để nó qua một bên. Bây giờ thì các bạn xài là 350 gram nước, cho vô nửa chén đường là 100 gram, rồi mình khuấy nó. Ở trong cái đường đó mình cũng đã bỏ vô một tí xíu muối rồi. Thay vì xài 350 nước á, thì các bạn có thể xài sữa hoặc là nước juice. Sữa thì xài sữa whole milk hay là mình xài sữa béo, sữa kem đâu cũng được. Mình thì mình xài bột, sữa bột với lại nước juice. Mình xài 1/4 cốc sữa bột, nó tương đương với 20 gram. Trộn lại cho nó đều, nó tan đều trong nước. Xong rồi thì mình đổ nó vô trong cái ly. Trước khi đổ mình cũng phải bỏ bột vô. Bột này tinh bột, bạn xài cái loại tinh bột nào cũng được. Hôm nay mình xài tinh bột đậu xanh. Tinh bột đậu xanh thì mình xài ít hơn các loại tinh bột khác, bởi vì nó nở nhiều hơn á. Mình xài 1/3 cốc, đem cân là 40 gram. Mình khuấy vô. Xong mình đổ cái hỗn hợp đó chung vô với cái xoài. Rồi mình khuấy nó cho đều. Khuấy cho thật đều nha. Rồi mình làm mình cũng không có phí phạm vậy, trong tô còn lát mình cũng bỏ vô. Xong mình sẽ bỏ vô cái nồi, mà trước khi bỏ vô cái nồi mình để cái rây á, để mình lọc lại lần nữa. Cái rây này cái lỗ nó nhỏ, nó mịn lắm, thành ra mình phải đè nó xuống, nó mới rớt xuống. Bạn có thể là không cần xài qua rây cũng được, nhưng mà bạn thấy đó, mình xài nó cũng không có sơ bao nhiêu, nhưng mà mình muốn cho chắc ăn á, thì mình với lại cái bánh nó ra nó đẹp á. Tổng số thể tích mình thu được là cỡ 3 cốc 1/3. Mỗi cốc là 250 ml. Mình nói như vậy để cho các bạn chọn khung cho nó dễ. Mình chọn cái khung dưới 4 cấp là được. To quá thì cái bánh ra nó xấu.
thì mình bắt cái hỗn hợp lên bếp, mình nấu, mình khuấy liên tục đến khi nó sôi thôi. Trong khi chờ đợi nó sôi thì mình chuẩn bị cái khuôn, mình quét dầu ở phía bên trong xung quanh thành. Thật ra cái khuôn này nó là có cái chất chống dính rồi, mình cũng không cần quét, nhưng mà cho chắc ăn mình quét dầu cho dễ lấy bánh thôi. Khi mà cái hỗn hợp trên bếp mình nó sôi rồi thì mình hạ lửa thấp xuống, và khi mà hạ lửa thấp xong đó mình cũng tiếp tục mình khuấy cho cái bột, cái tinh bột nó chín. Cái tinh bột chín nó mới đông, thành ra mình khuấy nó lâu, khoảng từ 8 tới 10 phút. Cứ khuấy, nếu mà mình không khuấy thì nó sẽ bị xích ở dưới cái đáy nồi một phần. Và là cái thứ hai nữa, nếu mình không khuấy thì nó sôi lên, nó sẽ bắn vô cái mặt mình luôn tại vì chắc đặc mà, nó sôi lên nó không có chỗ mà thoát cái bọt khí lên, nó sẽ bung vô cái mặt mình, thành ra các bạn phải khuấy liên tục cái tay. Rồi mình vặn lửa xong rồi mình vặn tắt lửa luôn, bạn thấy không, nó nổ bung bung lên mình vặn tắt lửa và mình tiếp tục khuấy nó cỡ 2 phút nữa để cho nó chín hoàn toàn cái bột Mình không có xài cái chất đông là từ cái bột sung sa hay là gelatin, thì bắt buộc mình phải xài cái này cho chín. Thay vì bạn xài tinh bột đậu xanh như mình bạn có thể xài các loại tinh bột khác như là tinh bột khoai, tinh bột bắp, cùng lắm bột năng cũng được, tinh bột năng Rồi chỉ vậy đó, khuấy xong mình đổ ra khuôn. Khuôn là cạo sạch hết nha, nếu mà không cạo hết thì cái quạt bánh còn nhỏ xíu Cái này nó cũng lâu đông, thành ra mình cũng làm không có phải gấp gáp gì, cái đổ nó xuống vét sạch hết thôi. Cái khuôn hơi lớn so với cái số lượng, tại vì mình lúc đầu mình quay mất là mình bị hư một cái trái xoài số lượng còn nhỏ, còn ít. Sau khi để nguội thì mình ập nó ra thôi, bạn thấy không cần nạy xung quanh nó bị sẹo bên, phải sửa lại cho nó nằm ở giữa cái đĩa để mình mới chụp hình được. Rồi xong khi nó đâu ra đó thì mình cắt nó ra ăn thôi. Bạn có thể cắt miếng bự rồi mình cầm cái miếng bự nó mình ăn, hoặc là cắt miếng nhỏ vừa cái miếng ăn thôi. Nếu mà nhỏ nhỏ thì cái bánh nó dày hơn, nó nhìn nó đã được hơn. Nó lúc lắc. Mình để nguội rồi nó vẫn lúc lắc nha, mình để đêm tới sáng qua tủ lạnh nó vẫn còn mềm, nó không có bị đông, tại vì cái tinh bột khoai này nó lâu đông ở tinh bột đậu xanh, cái nó lộn qua. Cái này thì có thể ăn với lại trái cây kèm theo, hoặc là ăn với kem. Còn mình thì mình đang kiêng đường, mình không muốn ăn thêm cái gì hết, mình chỉ ăn thẳng nó thôi. Làm ra không lẽ không có mình ăn Mấy bữa nay làm mấy cái món ngọt rồi tùm lum thành ra mình đang tăng mấy pound luôn. Nó lúc lắc cũng dễ ăn từ từ thôi, ngày ăn một chút. Rồi cái video của mình cũng dài rồi và cũng chừng đó thôi. Thôi mình xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.